Và hiện tại là tháng 11 của năm 2025 và bạn Phạm Trần Hải Ngân đã chính thức trở thành một thành viên của BYB Academy như chịu sự quản lý của BYB. Và để mà đưa ra cái quyết định này, do mình nhìn thấy cả một cái quá trình hoạt động và làm việc của bạn ý rất là chăm chỉ, yêu nghề và đặc biệt là có đạo đức rất là tốt. Vậy nên là mình muốn rằng đồng hành với con một cái chặng đường dài hơn, xa hơn, vừa tốt cho cái việc xây dựng hình ảnh của con, cũng như là đó là đồng hành mà nó cũng tốt cho cái sự phát triển học viện của chúng mình. Và nếu mà không phải là nói quá, như các bạn đã thấy thì Hải Ngân có chiều cao là 1m70 và nặng 49kg. Và để đi đường dài với nhau thì ngoài cái yếu tố ngoại hình ra thì mình còn nhìn thấy là Hải Ngân có rất là nhiều tiềm năng. Mình thấy là bạn ấy có tài năng về nghệ thuật này, và đặc biệt có cả về học thuật nữa. Although I'm new to the world of modeling, I step into it with passion in my heart and a strong desire to learn and grow. Manchmal sage ich mache heute viel. Aber dann sexy ich nur auf den Sofa und sage Katzenvideos. Ngoài ra một quan trọng nhất đó là đạo đức. Mình nghĩ rằng cái việc mà mình giữ vững cái đạo đức của mình thì nó mới khiến cho mình có thể là đi đúng đường và đi đường dài được. Và đặc biệt là bây giờ thì Hải Ngân mới chỉ 13 tuổi thôi, và cô hy vọng rằng sau này chúng mình có đi với nhau một đường rất dài. Thì con hãy cứ giữ vững cái tinh thần như bây giờ, cái tinh thần ham học hỏi này, luôn luôn cố gắng này. Và đặc biệt là sau cái quá trình rất là dài quan sát con thì cô thấy là con là một bạn rất là có kỷ luật nữa. Và với cô ấy thì mọi người sẽ nói là làm nghệ thuật thì chúng mình hãy thoải mái cho nhau lên. Nhưng mà với cô thấy kỷ luật mới làm nên con người. Và Huyền xin khoe một chút thành quả của Hải Ngân trong suốt cái quá trình mà cô trò đã được làm việc với nhau. Đó là đầu tiên là Hải Ngân được Á quân của Model Next Gen. Thì đó là lần đầu tiên con lên sân khấu trình diễn. Đó là lần đầu tiên khi mà con học vào một bộ môn mới, đó là bộ môn người mẫu, sau học catwalk, học bô dáng. Và thậm chí đó còn là lần đầu tiên bạn ấy mặc đồ cực kỳ ôm. Tại vì lúc trước thì mình có nghe mẹ của Hải Ngân chia sẻ đấy là con đều mặc quần short với cả áo rộng rộng cho thoải mái, đúng không? Thực ra là cũng rất là hợp với lứa tuổi của con mà. Để biết rõ hơn về Hải Ngân thì chúng mình hãy cùng xem lại hành trình Hải Ngân từ những bước đầu tiên tập ở học viện, cũng như là cái hành trình đến với người mẫu của bạn ấy như thế nào nhá. Dạ, khi con tham gia cuộc thi Model Next Gen, đó cũng chính là cuộc thi đầu tiên mà con tham gia thi người mẫu. Khi mà con thi vòng sơ khảo thì con khá là ngại ngùng và tự ti, và đến cái lúc mà mình quay vòng quay may mắn thì con khá là lo sợ vì chưa bao giờ được trải nghiệm. Con quay vào thử thách mắt bị kết thúc. Con có bị lao xuống khán giả không? Hay là đi thẳng được đấy? Dạ có lao xuống. Ok, không sao, đẹp này, lao khán giả sẽ đỡ thôi, không có vấn đề gì. Khi mà con được vinh danh Á quân của cuộc thi Model Next Gen thì con cảm thấy khá là bất ngờ, bởi vì cái thứ nhất là mình có một bước thay đổi ngoạn mục. Từ một cô bé nhút nhát mà con đã nhận được giải Á quân 1 của cuộc thi Model Next Gen, giải Á quân cuộc thi Face of Asia, thì con cảm thấy rất là hạnh phúc và xúc động. Hơn nữa thì con cũng rất là biết ơn những người luôn đồng hành cùng con, và con thấy mình xứng đáng. Vì sao mà con tham gia chương trình Model Next Gen? Tại vì trước đó là con chưa từng học ở đâu, con chưa từng trình diễn, thì tại sao con lại tham gia chương trình? Con thấy con muốn bản thân mình học hỏi từ các bạn khác. Và có phải là lúc đầu khi mà con tham gia chương trình con rất run không? Dạ có. Tại vì cô vẫn nhớ nhất hôm đấy con rất là run, và con còn chạy lên hỏi cô cơ, đúng không? Con chạy lên hỏi cô là con làm có tốt không à, đúng không nhỉ? Dạ. Chắc chắn là con cũng phải có ngoại hình phù hợp này, con phải có tài năng thì con mới có thể thuyết phục được ban giám khảo của chương trình Face of Asia và con có giải Á quân. Hải Ngân ơi, nếu dùng 3 từ để miêu tả lại hành trình của con ở Face of Asia thì đó là gì? Là trải nghiệm, vất vả và tiếc nuối. Về trải nghiệm thì đó là lần đầu tiên mà con được đặt chân đến đất nước Hàn Quốc. Đó cũng là lần đầu tiên mà con được xài bước trên sàn runway to và hình trắng như vậy. Và hơn nữa thì con cũng được gặp gỡ những người bạn, những người mẫu ở những đất nước khác. Về vất vả thì
bởi vì lịch trình khá là dày đặc nên con đi lại khá là nhiều và thời gian nghỉ ngơi thì ít đi. Con cuối cùng là tiếc nuối. Cái khoảnh khắc mà con cảm thấy tiếc nuối nhất là lúc mà mình được gọi tên để được nhận giải thì con lại bỏ lỡ khoảnh khắc đó. Cgroup 3번 파트란 하이안 Congratulations. Rồi, Hải Ngân ơi, tại sao lúc nãy gọi tên con để trao giải mà con không lên? Buồn quá. Dạ thưa cô là con khá là hồi hộp và cảm thấy hơi lo. Và khi mà con biết là họ có gọi tên con và con đã bỏ lỡ thì con cảm thấy rất tiếc nuối. Và con mong là mình có thể quay lại khoảng thời gian đó để có thể ghi lại cái khoảnh khắc tuyệt vời đó. Con lại chưa được trải nghiệm những món ăn Hàn Quốc khác. Và cái lúc đó ấy thì không biết là con thì thấy tiếc nuối, nhưng mà ở Việt Nam thì có chị Phương Anh cũng được gọi tên, cũng được trao giải một cái giải phụ khác, chị cũng không lên. Và chị không phải tiếc nuối mà chị kiểu dỗi đoàn Việt Nam vì không hô tên chị. Mọi người ơi, ý là người ta có đọc tên con và người ta đọc tên là tên Việt Nam. Thế nhưng mà người ta đọc là Tofuta. Cgroup 1번 탁홍안. Thế nhưng mà con không có nghe được cái chi hết. Con có quay ra hoảng hốt và con có quay ra hỏi các em là có phải là đọc tên chị không ấy nhỉ? Xong rồi các em có trả lời con là chắc không phải là mình đâu chị ơi, bây giờ mình mà đọc thì cả Việt Nam phải hét lên chứ không. Khi con được giải ở Hàn Quốc, cảm xúc của con là vui và hạnh phúc. Thì là con sẽ phát triển tiếp trong bộ môn nghề mẫu này. Và mình sẽ để đoạn video này như một video kỷ niệm của chúng mình. Và các bạn cùng theo dõi chúng mình sau 5 năm nữa, xem Hải Ngân lúc 18 tuổi thì bạn ấy sẽ đi được đến đâu nhé.